kỷ niệm 19 năm ngày thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn TB Việt Nam. Tôi xin được gửi tới sếp Hòa, ban giám đốc công ty những lời chúc tốt đẹp nhất, chân thành nhất. Chúc cho công ty tâm luôn sáng, chí luôn bền, luôn luôn mạnh mẽ sáng tạo, chèo lái con thuyền TB Việt Nam vững vàng và bền vững trong lòng quý khách hàng thân yêu. Và nhân đây, tôi cũng xin được chúc quý anh em đồng nghiệp công ty luôn được mạnh khỏe, bình an và hạnh phúc, luôn đồng lòng chung sức cùng với sự phát triển của công ty trong thời gian sắp tới. Và qua đây, cũng xin được gửi những lời chúc tốt đẹp nhất đến quý khách hàng thân yêu, quý đối tác đáng kính trên mọi miền của Tổ quốc cũng như ở nước ngoài. Những lời cầu chúc tốt đẹp, mạnh khỏe, bình an và hạnh phúc. Cảm ơn quý vị đã luôn ủng hộ, tin tưởng và đồng hành cùng công ty trong sự phát triển chung đó. Nhân dịp kỷ niệm 19 năm ngày thành lập công ty, cho tôi được gửi lời tri ân sâu sắc đến ban lãnh đạo công ty đã có những chia sẻ, những lo lắng cho đời sống của nhân viên công ty trong những thời khắc khó khăn nhất. Chúng ta nguyện đồng lòng, hiệp sức và nỗ lực hơn trong công việc để góp phần chung vào sự thành công và phát triển của công ty trong thời gian sắp tới. Xin trân trọng cảm ơn.